bí mật gì ẩn giấu bên trong ngọn núi dưới nước lớn nhất thế giới? À, ý bạn là những bí ẩn của thế giới dưới nước. Những ngọn núi dưới nước lớn nhất thế giới hay còn gọi là núi ngầm thực sự có những bí mật hấp dẫn đang chờ được khám phá. Những đỉnh núi hùng vĩ nhô lên từ đáy đại dương này mang đến cái nhìn thoáng qua về những điều kỳ diệu của vực sâu. Một trong những khía cạnh hấp dẫn nhất của núi ngầm là sự hình thành của chúng. Những ngọn núi dưới nước này thường được tạo ra bởi hoạt động núi lửa với magma bốc lên từ lớp phủ trái đất và hình thành các địa hình mới dưới đáy đại dương. Theo thời gian, khi những ngọn núi lửa không hoạt động, chúng dần chìm xuống dưới những con sóng, để lại những ngọn núi cao chót vót dưới nước. Nhưng điều thực sự làm cho núi ngầm trở nên đặc biệt là môi trường sống độc đáo mà chúng cung cấp cho sinh vật biển. Các sườn dốc, cao nguyên và dạng núi của những đỉnh núi ngập nước này tạo ra nhiều hệ sinh thái đa dạng, mỗi hệ sinh thái có một tập hợp loài riêng biệt. Từ những rạn san hô rực rỡ đến những khu rừng tảo bẹ dày đặc, các ngọn núi dưới đáy biển hỗ trợ một loạt đa dạng sinh học biển đáng kinh ngạc. Do sự cô lập và các điều kiện môi trường cụ thể được tìm thấy trên các núi ngầm, chúng thường đóng vai trò là điểm nóng về đa dạng sinh học. Những ngọn núi dưới nước này cung cấp nơi trú ẩn và nơi kiếm ăn cho nhiều loại sinh vật biển, bao gồm cá, động vật giáp xác, động vật thân mềm và thậm chí cả san hô biển sâu. Một số núi ngầm thậm chí còn là nơi sinh sống của các loài quý hiếm hoặc đặc hữu không thể tìm thấy ở bất kỳ nơi nào khác trên trái đất. Khám phá các núi dưới biển không chỉ phát hiện ra các loài mới mà còn giúp chúng ta hiểu được mối liên kết giữa các hệ sinh thái biển. Khi dòng hải lưu chảy quanh những ngọn núi dưới nước này, chúng tạo ra những dòng nước giàu dinh dưỡng dâng lên, thu hút vô số sinh vật biển. Ngược lại, điều này sẽ thu hút những kẻ săn mồi lớn hơn, chẳng hạn như cá mập và cá voi, tạo ra sự cân bằng mong manh cho cuộc sống bên dưới những con sóng. Tuy nhiên, điều quan trọng cần nhớ là núi ngầm là hệ sinh thái mỏng manh và dễ bị tổn thương. Các hoạt động của con người, chẳng hạn như đánh bắt cá và khai thác biển sâu, có thể gây ra những tác động bất lợi đến những môi trường sống độc đáo này. Đó là lý do tại sao việc thúc đẩy các hoạt động bền vững và bảo vệ những kỳ quan dưới nước này để các thế hệ tương lai khám phá và đánh giá cao là rất quan trọng. Vì vậy, nếu bạn là một du khách tò mò đang tìm kiếm những bí mật của vực sâu, hãy cân nhắc việc đi sâu vào thế giới của những ngọn núi ngầm. Bạn sẽ ngạc nhiên trước những kho báu ẩn giấu và những hiểu biết có giá trị mà chúng mang lại về hoạt động phức tạp của các đại dương trên hành tinh chúng ta. Chúc bạn khám phá vui vẻ! Làm thế nào chúng ta có thể thúc đẩy các hoạt động bền vững để bảo vệ các dãy núi dưới biển khỏi các hoạt động của con người? Một câu hỏi thực sự khôn ngoan. Việc bảo tồn vẻ đẹp và đa dạng sinh học của các ngọn núi ngầm đòi hỏi nỗ lực tập thể để thúc đẩy các hoạt động bền vững. Dưới đây là một số cách chúng ta có thể góp phần bảo vệ những kỳ quan dưới nước này khỏi các hoạt động có hại của con người. Nâng cao nhận thức, truyền bá về tầm quan trọng của việc bảo tồn núi dưới biển. Giáo dục người khác về hệ sinh thái độc đáo và sự cân bằng tinh tế của cuộc sống được tìm thấy trên những ngọn núi dưới nước này. Khuyến khích mọi người đánh giá cao và tôn trọng những môi trường sống này. Hỗ trợ các khu bảo tồn biển, vận động cho việc thành lập các khu bảo tồn biển, MPA, bao gồm các dãy núi ngầm. Các KBTB hạn chế một số hoạt động nhất định và cung cấp nơi trú ẩn an toàn cho sinh vật biển phát triển mà không bị xáo trộn. Khuyến khích các chính phủ và tổ chức chỉ định những khu vực này và thực thi các quy định để bảo vệ chúng. Thực hành đánh bắt cá có trách nhiệm, khuyến khích thực hành đánh bắt bền vững nhằm giảm thiểu tác động đến hệ sinh thái dưới đáy biển. Hỗ trợ các sáng kiến thúc đẩy ngư cụ chọn lọc, đóng cửa theo mùa và giới hạn đánh bắt. Bằng cách tránh các phương pháp đánh bắt mang tính hủy diệt, chúng ta có thể giúp duy trì sự cân bằng mong manh của môi trường sống dưới đáy biển. Giảm thiểu ô nhiễm, giảm ô nhiễm ở đại dương bằng cách giảm thiểu việc sử dụng nhựa dùng một lần, xử lý rác thải đúng cách và hỗ trợ các sáng kiến thúc đẩy tái chế và thực hành thân thiện với đại dương. Giữ nước sạch là điều cần thiết cho sức khỏe của hệ sinh thái dưới đáy biển. Du lịch có trách nhiệm, nếu bạn có cơ hội khám phá các ngọn núi thông qua hoạt động lặn hoặc các hoạt động khác, hãy đảm bảo bạn chọn các công ty lữ hành có uy tín tuân theo các nguyên tắc bền vững. Tôn trọng sinh vật biển và môi trường sống của chúng bằng cách tuân thủ các hoạt động lặn có trách nhiệm và không làm ảnh hưởng đến môi trường. Hỗ trợ nghiên cứu khoa học, khuyến khích và hỗ trợ nghiên cứu khoa học tập trung vào hệ sinh thái núi dưới biển. Bằng cách hiểu thêm về những ngọn núi dưới nước này,
chúng ta có thể đưa ra những quyết định sáng suốt về việc bảo tồn và quản lý chúng. Hãy nhớ rằng, mỗi hành động nhỏ đều góp phần vào mục đích lớn hơn. Bằng cách thúc đẩy các hoạt động bền vững, chúng ta có thể bảo vệ các núi ngầm và đảm bảo việc bảo tồn chúng để các thế hệ tương lai đánh giá cao và khám phá. Cùng nhau, chúng ta có thể tạo ra sự khác biệt trong việc bảo vệ những kỳ quan dưới nước đáng chú ý này. Một số ví dụ về các loài quý hiếm hoặc đặc hữu có thể được tìm thấy trên các núi dưới biển là gì? Hãy để tôi đi sâu vào tìm hiểu kiến thức của mình về núi dưới biển và cư dân độc đáo của chúng. Thực sự có một số loài quý hiếm và đặc hữu coi những ngọn núi dưới nước này là nhà của chúng. Dưới đây là một vài ví dụ. 1. Các miệng phun thủy nhiệt. Núi ngầm có thể chứa các miệng phun thủy nhiệt, là các vết nứt trên vỏ trái đất giải phóng nước nóng, giàu khoáng chất. Những lỗ thông hơi này tạo ra môi trường sống độc đáo hỗ trợ các sinh vật chuyên biệt. Một loài quý hiếm như vậy là loài giun Pompey, Alvinella, loài có thể chịu được nhiệt độ cực cao gần các miệng phun thủy nhiệt. 2. San hô biển sâu. Núi dưới biển thường chứa nhiều quần thể san hô biển sâu đa dạng, một số trong đó là loài đặc hữu của các khu vực cụ thể. Một ví dụ là san hô tre, họ Isidida, tạo thành các cấu trúc xương phức tạp và tinh tế. Những dạng san hô xinh đẹp này cung cấp nơi ẩn náu cho vô số loài khác và góp phần vào sự đa dạng sinh học tổng thể của hệ sinh thái dưới đáy biển. 3. Các loài cá. Núi dưới biển được biết là nơi sinh sống của nhiều loài cá, bao gồm một số loài quý hiếm hoặc đặc hữu. Ví dụ, hải cẩu thầy tu Hawaii, Monachus, là một loài có nguy cơ tuyệt chủng được tìm thấy ở quần đảo Tây Bắc Hawaii, bao gồm cả các núi dưới biển trong khu vực. Những con hải cẩu lôi cuốn và khó nắm bắt này dựa vào các ngọn núi dưới biển để làm nơi kiếm ăn và nghỉ ngơi. 4. Động vật không xương sống. Núi dưới biển thường là nơi sinh sống của rất nhiều loài động vật không xương sống độc đáo. Một ví dụ đáng chú ý là tôm hùm ngồi xổm trên núi biển, Munidopsis spp, một loài giáp xác nhỏ đã thích nghi với cuộc sống trên các sườn dốc và kẽ hở của các núi biển. Những sinh vật nhỏ bé này góp phần vào sự đa dạng sinh học tổng thể và mạng lưới thức ăn phức tạp của hệ sinh thái dưới đáy biển. Điều quan trọng cần lưu ý là phạm vi và sự phân bố chính xác của các loài quý hiếm và đặc hữu này có thể khác nhau tùy thuộc vào đường nối cụ thể và vị trí địa lý của nó. Mỗi núi ngầm sở hữu một nhóm loài riêng biệt, khiến cho việc khám phá và nghiên cứu những ngọn núi dưới nước này trở nên hấp dẫn hơn. Bằng cách bảo vệ các núi ngầm và môi trường sống của chúng ta có thể đảm bảo việc bảo tồn những loài đáng chú ý này và tiếp tục làm sáng tỏ những bí ẩn về đại dương trên hành tinh của chúng ta. Chúc bạn khám phá vui vẻ, nhà thám hiểm đồng nghiệp của tôi. Chúc mừng bạn đã xem hết video cùng với kênh Em Anh 24 giờ. Để không bỏ lỡ những video tiếp theo, hãy bấm vào nút đăng ký hình tròn ở giữa màn hình, hoặc có thể xem các video tiếp ở bên phải hoặc bên trái. Xin chào và hẹn gặp lại vào các video sau.